Hello guys, welcome to another video of the IELTS workshop. And thank God it's Friday. Lạy Chúa thứ Sáu đến rồi. Đây là một cụm diễn đạt rất phổ biến ở các nước nói tiếng Anh, thể hiện niềm vui vì thứ Sáu đến, đánh dấu một sự kết thúc của một tuần làm việc và chúng ta có thể dành cuối tuần bên bạn bè, gia đình cùng với những hoạt động thú vị đúng không nào? So, let's talk about weekends. Vậy hãy nói về weekends đi, cuối tuần đi. Liệu các bạn đã chuẩn bị những câu trả lời IELTS Speaking Part 1 về chủ đề cuối tuần chưa? Nếu chúng ta chưa làm điều này, các bạn có thể tham khảo những câu trả lời band 6.5 đến từ The IELTS Workshop cho chủ đề weekends nhé. Let's go! Number 1. What do you usually do on the weekend? Well, I usually start my weekend with a lie-in, followed by a bit of exercise like a run or a walk in the park. I then spend the rest of my day reading, watching TV, or meeting friends for a meal. Number 2. What did you do last weekend? Last Sunday, I remember I did some cleaning, visited the library, and went hiking with my friends. I then spend my Sunday evening at home preparing for the week ahead. Number 3. Do you make plans for your weekend? Yes, I do make plans, but they are flexible. I like having a rough idea of what I want to do in a week, but I do enjoy the freedom of being able to change my plans according to how I feel. Number 4. Do you enjoy your weekends now more than you did when you were a child? Well, I absolutely enjoy weekends differently now. As a child, weekends to me were more for play and exploration. Now, I think they are more of a time for relaxation, hobbies, and spending time with my loved ones. Honestly, both of them are enjoyable in their own ways. Và đó là chủ đề Speaking IELTS Part 1 về cuối tuần. Hy vọng các bạn đã chuẩn bị thật là kỹ cho kỳ thi IELTS sắp tới của mình nhé. See you guys next time. Bye bye.